Hello cả nhà, mùa nước nổi đã đến. Cùng theo chân mình khám phá nơi bối cảnh cho phim Đất rừng phương Nam, đó là rừng Tràm Chả Sư nhé. Theo mình thấy, cổng vào khu du lịch cũng không hoành tráng lắm. Còn đây là giá vé tham quan và sử dụng các dịch vụ tại rừng Tràm Chả Sư. Giá vé vào cổng 120 cành một người. Dịch vụ chèo xuồng Ba Lá vào rừng Tràm 70 cành một người không bắt buộc. Dịch vụ di chuyển bằng tàu máy 70 cành một người không bắt buộc. Dịch vụ quan sát bằng kính viễn vọng 5 cành một người không bắt buộc. Nếu bạn nghĩ rằng đi du lịch mà chui vào các khu rừng sinh thái chỉ có cây cối và sông nước sẽ vô cùng nhàm chán thì dường như bạn đã làm to rồi nhé. Ít nhất là trong trường hợp của rừng Tràm Chả Sư. Nơi đây là địa danh tuy lạ mà quen với những kẻ xê dịch vì cảnh đẹp mê người, màu xanh mướt mát, bạt ngàn và dĩ nhiên là nơi lý tưởng cho các bạn sống ảo, quên lối về đấy. Nhắc đến du lịch An Giang, phần lớn chúng ta thường nhớ ngay đến núi Bà Chúa Xứ, núi Cấm, núi Sam, những cánh đồng thốt nốt, chụp ngược ánh hoàng hôn hay chợ Châu Đốc, Sầm Uất vốn vẫn hay được mệnh danh là vương quốc thắm mà lại quên đi mất cô nàng rừng Tràm Chả Sư đẹp hút hồn và thú vị không kém cạnh. Rừng Tràm Chả Sư cách Châu Đốc khoảng 30 cây số, cách khu vực biên giới Việt Nam và Campuchia chỉ khoảng 10 cây số, được trồng theo mô hình hệ thống sinh thái điển hình vùng ngập nước phía tây sông Hậu. Nhà mình chọn di chuyển bằng tàu máy cho nhanh. Đến đây bạn không chỉ bị thu hút bởi không gian thiên nhiên với rừng tràm rợp bóng với hai bên, mà còn được tiếp xúc ở cự ly gần với hàng loạt làng chim nước, động vật hoang dã quý hiếm, bởi nơi đây còn được phát triển để trở thành ngôi nhà chung, khu bảo tồn của rất nhiều lớp sinh vật nhiệt đới đang sinh sống ở vùng đất Tây Nam Bộ này. Chuyến tham quan rừng Tràm Chả Sư của bạn sẽ diễn ra trên phương tiện di chuyển chính là tàu máy hoặc xuồng Ba Lá.
Dù bạn di chuyển bằng phương tiện nào thì các cô chú chèo xuồng, chim hướng, dẫn viên sẽ đưa các bạn đi dọc rừng tràm, đồng thời sẽ giới thiệu các điểm hay, độc lạ chỉ nơi đây mới có. Các cô chú rất thân thiện, nên nếu có bất kỳ thắc mắc hay tò mò điều gì về nơi đây như các loài thủy mộc, chim chóc hay lịch sử của rừng Tràm Chà Sư, đừng ngại ngần mà hỏi nhé. Đảm bảo các bạn sẽ có thêm một bụng kiến thức hay ho đó. Hãy thử tưởng tượng bạn ngồi trên xuồng, nhẹ nhàng lướt qua cảnh thiên nhiên yên ả tạm bỏ quên nhịp sống phố thị sau lưng, hòa vào tiếng chim vô danh vọng ra từ vòm tràm hai bên, tiếng mây chèo nhạc cu mặt nước. Chắc chắn rằng bạn sẽ cảm thấy thư thái và như đã lạc trôi vào vùng đất thần tiên nào rồi đấy. Vậy là khu du lịch sinh thái nên dĩ nhiên rừng Tràm Chà Sư ngập tràn nhiều loài thủy sinh vật, chim, cá nước, vân vân. Được biết nơi đây có khoảng 140 loài thực vật với diện tích được tràm rừng như bao phủ. Chính vì điều đó, trong chuyến tham quan, bạn chắc chắn sẽ bắt gặp cảnh những đàn chim nói cánh bay lên giữa dòng nước mênh mông, hoặc ngọn tràm có loài chim đang đậu. Nhiều bạn đặc biệt thích hình ảnh cánh còi trắng xà xuống mặt nước, chim ăn vô cùng đẹp dù chỉ trong khoảnh khắc. Đến đây thì tàu sẽ ngừng lại cho mình thưởng thức trà mật ong, nhưng nhà mình cũng thử xíu rồi đi tiếp. Vào sâu bên trong rừng Tràm Chà Sư còn có một ngọn tháp cao được xây dựng để du khách dễ dàng ngắm toàn cảnh từ trên cao của khu du lịch sinh thái này. Ở đây có kính viễn vọng tầm nhìn đạt 25 cây số, các bạn tha hồ một kích sự bạt ngàn của rừng tràm màu xanh trải dài hút tầm mắt, những cánh chim không biết tên vân vân. Nhà mình không tham quan tại địa điểm này vì thời gian có hạn nên tạm thời bỏ qua. Rừng Tràm Chà Sư là địa điểm du lịch lý tưởng cho những ai tìm kiếm một nơi thư giãn, yên tĩnh với những thiên nhiên nhưng không nhàm chán, tẻ nhạt.
Đặc biệt nơi đây khá gần với Sài Gòn, rất phù hợp với những nhóm bạn dự định đi du lịch ngắn ngày vì sắp phải lao đầu vào năm học mới hoặc số ngày phép của bạn chỉ còn dưới 2 con số. Xuyên suốt chuyến đi, các bạn có thể ngắm cảnh, thoải mái ngồi ở đầu xuồng để cảm nhận sự mát mẻ, thư thái quan sát của các loài chim, muôn. Một số loài định cư có thể thấy quanh năm nơi đây có thể kể đến le le, cò, còng cọc, bì bì, vân vân. Và thủy sinh vật đa dạng nơi đây, trải nghiệm không gian gần ngập nước. Thậm chí các bạn còn có thể nhìn thấy rất nhiều ngôi làng của đồng bào Khmer gần đó, với nhiều làng nghề độc đáo như nuôi ong mật, nấu đường thốt nốt, thổ cẩm và các làng thủ công mỹ nghệ. Rừng Tràm Già Sư đẹp nhất chính là vào mùa nước nổi, tương ứng với khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 11. Và mùa này dường như tràm cũng đặc biệt xanh hơn, ướt về với cánh bèo, cánh phủ xanh bề mặt. Khi đi thuyền, bạn sẽ có cảm giác như đang lướt qua một thảm nhung vô cùng êm nhẹ và cực kỳ thích thú. Đặc biệt, theo người địa phương thì nếu các bạn lựa chọn tham quan rừng Tràm Già Sư vào các thời điểm buổi sáng khoảng 7 giờ sáng đến 9 giờ sáng hoặc buổi chiều lúc hoàng hôn từ 5 giờ chiều đến 6 giờ chiều thì sẽ có thể thấy các đàn chim bay về tổ rập trời kết hợp với ánh sáng trong của buổi sớm hoặc ngược ánh hoàng hôn, thì đây sẽ là khung cảnh vô cùng tuyệt hảo. Phía dưới lớp bèo cam ấy là vô số tôm cá. Vì nước về đã khiến sự đa dạng thủy sinh vật nơi đây tăng lên đáng kể, và chính điều đó cũng thu hút các loài chim về đây đông hơn. Tuy nhiên, nếu các bạn không thấy chúng ồ ạt thì cũng đừng thắc mắc, vì thường chúng sẽ làm ổ và núp mình trong các vòng tròn chứ không phải lúc nào cũng trình diện với các bạn đâu. Nhưng các bạn vẫn có thể nghe thấy tiếng chúng gọi bầy, tiếng gù ghì từ trong rừng tràm vang vọng đến. Cũng rất thú vị và cực kỳ thư giãn đấy nhé. Khi lên bờ thì ở đây có rất nhiều tiểu cảnh miền quê sông nước cho bạn tha hồ trải nghiệm và check-in.
Hiện tại chưa có dịch vụ lưu trú bên trong rừng Cam, chỉ có nhà nghỉ ở khu vực ngoài cổng vì thường các bạn đi về trong ngày. Với các bạn ở dài ngày thì họ cũng lựa chọn kết thúc chuyến tham quan trong ngày rồi quay về khách sạn. Nhà nghỉ đã thuê trước đó ở Châu Đốc hoặc Long Xuyên chứ không ở qua đêm. Nhưng nếu bạn thực sự lưu lý và muốn đón bình minh trong rừng Cam thì bạn có thể thử liên hệ với ban kiểm lâm xin phép và nhờ họ sắp xếp cho bạn. Và dĩ nhiên các bạn nên nhớ chuẩn bị đầy đủ dụng cụ để sống sót qua đêm ở đây nhé. Như mền, mùng chống muỗi cực kỳ quan trọng đấy, nước uống đầy pin. Đặc biệt, dù có lựa chọn ở qua đêm hay không thì các bạn vẫn nên chuẩn bị thuốc chống muỗi nhé. Vì trong rừng Cam khá nhiều muỗi và kem chống nắng. Vì suốt chuyến đi tham quan trên thuyền không có mái che, dù vui chơi không sợ mưa rơi và phục hết mình thì cũng nên chú ý sức khỏe và bảo vệ làn da của mình các bạn nhé. Ở lối ra vào có phim trường với cảnh chính cho phim Đốt rừng phương Nam. Còn đây là góc nhìn khác của phim trường. Clip của mình kết thúc ở đây. Hãy theo dõi mình nhé. Tiếp sau mình sẽ đưa các bạn đi tham quan một địa điểm tâm linh khá nổi tiếng ở Tiền Giang. Bye bye, hẹn gặp lại các sếp ở clip sau nhé.